Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Vậy là sau hơn một tháng ngừng chiếu, Thần ấm Vương Tỏa đã trở lại với diễn biến vô cùng gay cấn. Vậy, nội dung tập tiếp theo sẽ như thế nào? Trong video này, hãy cùng mình tìm hiểu nha! Tập 28 khép lại với màn ra sân vô cùng hoành tráng của Long Hạo Thần và kỵ sĩ số 1. Đây là đối thủ mà Hạo Thần vẫn luôn muốn so tài cùng với hắn. Phía bên kia, đối thủ của hắn tràn ngập chiến ý. Hai truyền nhân của Thần ấm Vương Tỏa đối đầu thật khiến cho người ta cao hứng. Trong góc thí luyện tràng, Hàn Vũ lẳng lặng đứng ở nơi đó. Hắn sáng sớm đã tới rồi, vô luận trong lòng có không cam lòng cỡ nào, tương lai 5 năm tới của hắn đã không cách nào thay đổi. Hắn lúc này ngược lại, hy vọng Long Hạo Thần có thể chiến thắng tất cả đối thủ. Đồng thời, hắn cũng phải nhìn xem vị thiên tài kỵ sĩ 14 tuổi này theo lời Gia đến tột cùng thiên tài tới trình độ nào. Ta gọi là Dương Văn Chiêu là đối thủ của ngươi trong tương lai. Vừa nói, hai tay tẻ hai bên thân thể, bất chợt biến hóa. Động dạng cử chỉ từ trong miệng thanh niên hắc ý nói ra, Long Hạo Thần cảm nhận được đó không phải là kiêu ngạo mà là tự tin. Lưỡng đạo kim mang giống như từ trong tay hắn phụt ra, hóa thành hai thanh kim sắc cự kiếm giống nhau như đúc. Không hề nghi ngờ, trên người hắn cũng có được chữ vật khí cụ. Trong giới kỵ sĩ, đồng tử Long Hạo Thần thoáng co rút lại, đáy mắt thần quang lóe ra, hai tay cũng chia ra, quang kiếm cùng hỏa kiếm khoảnh khắc hiện lên trên tay. Long Hạo Thần tự như một mũi tên hướng tới Dương Văn Chiêu tấn công. Đây là lần đầu tiên hắn tham gia liệt ma đoàn thi đấu tới nay chủ động tấn công. Tín niệm quang hoàn, thủ hộ âm tứ, cường kích quang hoàn, ba kỹ năng tăng phúc thủ hộ kỵ sĩ trong nháy mắt xuất hiện. Dùng trường giới kỵ sĩ để xuất chiến, nhưng Long Hạo Thần đầu tiên lại dùng kỹ năng thủ hộ kỵ sĩ. Không chỉ 8 gã dự thi còn lại tập trung tinh thần nhìn trận đấu giữa sân, ngay các đại nhân vật trên đài chủ tịch kỵ sĩ thánh điện cũng không hề chớp mắt nhìn chăm chú nơi trong sân. Ở khoảng cách Long Hạo Thần cách mình còn một trượng, Dương Văn Chiêu bắt đầu động. Kiếm quang trong tay chém ra mũi kiếm hướng lên trên, trở biến lớn. Đối mặt đối thủ linh lực hơn xa chính mình, Long Hạo Thần không lựa chọn đánh bừa mà lựa chọn kỹ xảo. Vừa lúc tránh được một chiêu của Dương Văn Chiêu, kiếm quang thuận thế đâm về phía trước, được từ kỹ năng mang theo khí thế chưa từng có từ trước đến nay thẳng đến trước ngực Dương Văn Chiêu. Dương Văn Chiêu không hề động, cũng không làm ra động tác né tránh gì, hai tay cự kiếm tại không trung làm ra một động tác với biên độ nhỏ. Nhưng là công kích của Long Hạo Thần lại càng trở nên sắc bén, giống như là vô cùng vô tận, ngắn ngủi trong một khoảng thời gian, hắn đã ngăn cản không biết bao nhiêu kiếm. Long Hạo Thần song kiếm giống như là một cái cự đại cối xay, mấu chốt chính là hắn lúc va chạm không ngừng dự thế, mượn phòng ngự lực lượng của Dương Văn Chiêu, gia tăng tốc độ luân chuyển tự thân. Dần dần, chỉ có thể chứng kiến một tầng vầng sáng hoành kim luân chuyển trên người Long Hạo Thần khuếch tán ra, căn bản không thấy rõ thân hình hắn. Dương Văn Chiêu tay cầm trái kiếm đột nhiên cắm vào mặt đất, cổ tay phải trong nháy mắt chấn động. Ngay sau đó, phóng thích ra Thăng Thiên Trận. Thăng Thiên Trận cũng không thể đánh văng Long Hạo Thần ra, kèm theo thi triển đấu sát toàn viên kiếm. Long Hạo Thần vốn đã tăng lên tới chiến ý cực hạn bộc phát, trạng thái đã đạt đến đỉnh. Cấp tốc xoay tròn, song kiếm mang theo linh lực nồng đậm chung quanh thân thể, tạo thành một vòng xoáy kinh khủng. Ngay lúc đó, ở người đang xem cuộc chiến trong mắt, Dương Văn Chiêu hẳn là trong nháy mắt biến thành một cái kim hoàng sắc hình rồng phóng lên cao, cùng Long Hạo Thần đấu sát toàn viên kiếm hung hăng đụng vào cùng nhau. Thăng Long Kích, trường giới kỵ sĩ ngũ giai kỹ năng lực công kích mạnh nhất, đấu sát toàn viên kiếm mang đến áp lực chớp mặt. Dương Văn Chiêu phải dùng kỹ năng cường đại để thay đổi cục diện. Cự long màu vàng kim hóa thành một đoàn kim quang bay tứ tung ra. Chính là Dương Văn Chiêu, hai chân hắn rơi xuống đất, lùi về phía sau 3 bước, thân hình mới đứng vững. Bên kia, thân hình Long Hạo Thần xoay tròn cấp tốc cũng chợt dừng lại, quấn lại trên không trung, lúc rơi xuống đất lại lảo đảo 7-8 bước mới miễn cưỡng đứng vững. Nhìn qua thân thể hắn đã có một chút bết bát, vết thương ở những nơi không có áp rào bảo vệ đã bắt đầu rỉ máu. Ngồi ở đài quan sát, Lý Hinh không khỏi sốt sắng, nhưng trên sàn thi đấu Long Hạo Thần dường như lại cảm thấy thống khoái. Đột kích, Dương Văn Chiêu trong nháy mắt bộc phát, trực tiếp dùng toàn lực, hắn ra quyết định thật nhanh, song kiếm khập bích, thánh diệu thập tự trảm. Đến đây thì cũng hết tập 29 Thần ấm Vương Tọa. Liệu rằng Long Hạo Thần có còn lá bài tẩy nào để đối phó với Dương Văn Chiêu hay không? Nội dung sẽ có trong tập tiếp theo nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.